giác khi yêu vì giờ đây đã quá đầu. Phải chăng những thay đổi làm con tim anh xa rời, chẳng còn những yêu thương, chẳng còn bên cạnh nhau, chẳng còn niềm tin để anh bước tiếp. Nếu đã chẳng yêu thương thì ta hãy cách xa, nếu đã muốn thay đổi thì buông tay ra nhé em, để anh chẳng còn gục ngã